đàn bới tấp tấp. Không phải Sơn Tùng, Mono mới là bản sao hoàn hảo của bố, được bố mẹ cho đi học hát từ nhỏ, ủng hộ hết mình khi con tham gia nghệ thuật. Nhưng mà em cũng như vậy, tôi mong muốn em, anh, hai người con của mình được sống hạnh phúc và thoải mái, được đi trên con đường mình mong muốn, được sống với những đam mê của mình, những khát khao của mình. Ra mắt ở thời điểm anh trai có vị trí vững chắc, cái tên đình đám của làng giải trí Việt, Mono đã xuất sắc khi tạo dựng được tên tuổi riêng của mình. Nam ca sĩ không dừng lại ở cái tên em trai Sơn Tùng mà đã có thể hoạt động độc lập. Ngoài tài năng, anh em nhà Sơn Tùng còn được đánh giá cao về mặt ngoại hình. Nói đến vấn đề này, hằng công lao từ bố mẹ của cả hai chiếm phần không nhỏ. Sở hữu toàn gen trội của bậc phụ huynh, Sơn Tùng, Mono đều thuộc nhóm những sao nam điển trai của Vbiz. Trước đây khi Sơn Tùng nổi trội hơn, công chúng vẫn thường so sánh ngoại hình giữa anh và bố ruột, nhưng giờ đây, đến lúc Mono cũng được quan tâm, độ phủ sóng không kém cả anh, người hâm mộ lại chú ý và có một cái nhìn khác biệt hơn. Một số hình ảnh so sánh ngoại hình Mono với bố thời trẻ đã nhận được sự quan tâm.